cho anh suy nghĩ phải sống tốt. Là vì em, tình yêu của em đã được trân trọng. Thay vì phải xin lỗi, anh muốn tự mình thay đổi. Anh sẽ lo lắng về anh như em đã từng cố gắng vun đắp mà không thành. Hứa với mình rằng em không được gục ngã. Anh muốn nhìn thấy em cười dù là cách xa. Anh sẽ vẫn tiếp tục để người ta nhìn em bằng sự nỗi tiếc khi đã vô tình bỏ rơi em.